It's good to hear your voice as well. It's been a long time. It has. Xin chào everybody. I am feeling very blessed to be here. Xin chào tất cả mọi người. Tôi cảm thấy rất may mắn được có mặt ở đây ngày hôm nay. As I was watching everybody come on to this webinar, Khi mà tôi xem tất cả mọi người dần dần tiến vào trong cái hội thảo web ngày hôm nay, I could not help but feel very, very happy. tôi không thể nào mà dừng được cái cảm xúc hạnh phúc ở trong mình. Because with everything that's going on in the world today, Bởi vì với tất cả những điều đang diễn ra trong thế giới ngày nay, we can still be connected. chúng ta vẫn có thể giữ được kết nối với nhau. So I want you to ask yourself, are Thế you tôi muốn các really bạn ready to go to the next level? Thế tôi muốn các bạn hãy tự hỏi bản thân mình rằng các bạn đã sẵn sàng để bước lên một tầm cao mới hay chưa? Are you really ready to make a change in your life? Các bạn đã sẵn sàng để tạo ra sự thay đổi trong cuộc đời của chính mình hay chưa? And I believe you are because that's why you're on this call right now. Và tôi tin là các bạn đã sẵn sàng rồi, và đó chính là lý do mà các bạn đang có mặt trong cuộc gọi này ngày hôm nay. I'm looking at the hundreds of people that are on this call. Tôi đang nhìn vào hàng trăm con người có mặt trong cuộc gọi này. And it really makes me feel amazing. Và nó thật sự đem lại cho tôi một cảm xúc rất là tuyệt vời. I want to thank Babylon for asking me to be here. Tôi muốn cảm ơn Babylon vì đã mời tôi đến đây. Because even though we're supposed to be doing distancing, Bởi vì mặc dù là chúng ta đang phải cách ly, we can still connect. mặc dù chúng ta phải giãn cách thì chúng ta vẫn kết nối được với nhau. And I'm going to start with that mindset right away. Và chúng ta sẽ bắt đầu với cái tư duy này ngay lập tức. Because I believe the world has got the wrong wording in place right now. Bởi vì có thể nói là tôi tin rằng thế giới đang dùng những từ ngữ rất sai ngay lúc này. With this pandemic, they've asked us to do social distancing. Với cái đại dịch hiện nay, họ yêu cầu chúng ta cách ly, giãn cách xã hội. And I disagree with that. Và tôi bất đồng với quan điểm đấy. And let me explain what I mean. Và để tôi giải thích cái ý của tôi ở đây. See, it's not about social distancing. Các bạn thấy nó không phải là về việc giãn cách xã hội như thế nào. It is actually physical distancing. Mà là chúng ta chỉ giãn cách về mặt vật lý, vật chất mà thôi. You see, this time more than ever in our history, Các bạn thấy là chính cái thời điểm này hơn bao giờ hết trong lịch sử loài người. this is the time to be more social than ever. Đây là lúc để mà chúng ta xã giao nhiều hơn bao giờ hết. So make sure you're using technology to reach out to each other. Vậy nên hãy đảm bảo rằng các bạn hãy tận dụng công nghệ để mà vươn tay ra chạm đến nhau. Now, during my training with you today, Và trong cái buổi huấn luyện ngày hôm nay của tôi cùng với các bạn, I don't want you to just be listening tôi không muốn các bạn chỉ có ngồi nghe không, while you're doing other things. trong khi tay các bạn vẫn đang bấm quẹt quẹt những cái khác. I want you to be very, very focused on what I'm teaching you. Tôi muốn các bạn hãy tập trung hết sức vào những nội dung mà tôi muốn truyền đạt đến các bạn. I'm going to ask you to participate at certain times. Có những thời điểm tôi sẽ yêu cầu các bạn hãy tham gia cùng tôi. And I want you to play full on. Và tôi muốn các bạn hãy chơi hết sức mình. It may be by, I'm going to ask you to type things in the chat box. Đôi khi có thể là tôi sẽ yêu cầu các bạn gõ một cái điều gì đấy vào trong cái khung chat. Or I may ask you to take notes. Hoặc tôi có thể yêu cầu các bạn ghi chú một điều gì đó. So make sure you have a pen and paper ready for today. Vậy nên các bạn hãy chuẩn bị sẵn sàng giấy bút cho ngày hôm nay. Because by the time we're done, Bởi vì đến lúc mà chúng ta xong, I'm going to help you have a totally different mindset. tôi sẽ giúp các bạn có một bộ tư duy hoàn toàn khác. Because you have a choice, my friends. Bởi vì các bạn của tôi ạ, các bạn có sự lựa chọn. One of two things is going to happen over the next little while. Chỉ trong một chốc nữa thôi sẽ có một trong hai điều diễn ra. You're either going to play the victim. Hoặc là bạn sẽ tiếp tục đóng vai nạn nhân. In other words, why is this happening to me? Nó là, tại sao mà điều này nó lại xảy ra với tôi? Or you are going to choose to move forward. Hoặc bạn có thể lựa chọn là tiến về phía trước. You see, even in this hard time in our history, các bạn thấy ngay cả ở thời điểm khó khăn này trong lịch sử của chúng ta, this is the time some of the greatest success on our planet will happen. Thì đây cũng chính là thời điểm mà những cái thành công lớn nhất trên cả trái đất này sẽ diễn ra. And the question I have for you, thế thì câu hỏi tôi dành cho các bạn is, are you going to embrace it? Là các bạn sẽ đón chào nó, or are you going to be in fear? hay là các bạn sẽ chui rủi trong sợ hãi? One is going to do better for you. Một cái nó sẽ đem lại những ích lợi cho các bạn. So if that makes sense, thế thì nếu như các bạn nghe hiểu,
and you're ready to embrace, và các bạn đã sẵn sàng để đón nhận, type in được yes rồi. in the chat box. Hãy gõ yes vào trong khung chat của mình như nào. Oh, look at all the words. There we go. Nhìn những câu chữ kìa, đấy, phải thế chứ. Love it. Tuyệt. I want to thank you for taking your time to be with me. Tôi muốn cảm ơn các bạn đã dành thời gian của các bạn cho tôi. Because like you, I am in isolation as well. Bởi vì cũng giống như các bạn, bản thân tôi cũng đang cách ly. So for me to have the opportunity to be able to connect with you, Vậy nên để cho cá nhân tôi có cái cơ hội được kết nối với các bạn ở đây, all the way on the other side of the planet, tít từ phía bên kia của thế giới này, that is cool. điều đấy nó hơi bị hay. In our time tonight, Và trong thời gian của chúng ta tối ngày hôm nay, which is actually early morning for me, thật ra đồng thời nó cũng là mới sáng sớm của tôi thôi. I'm not only going to give you 16 principles Không những tôi sẽ cho các bạn 16 nguyên tắc how to become an expert in your field, làm thế nào để trở thành chuyên gia trong lĩnh vực của bạn, how to become a person of influence. làm thế nào là một người có tầm ảnh hưởng. You're also going to have the chance to be able to ask me questions at the end. Mà các bạn còn ở phía cuối, các bạn còn có cơ hội để mà đặt câu hỏi trực tiếp cho tôi. So if you notice, there's a Q&A box as well. Thì nếu các bạn chú ý thì nó cũng có cả một cái hộp ghi chữ Q và A, hỏi và đáp. As we go through our talk, Thì trong khi mà chúng ta đi qua cái bài nói của chúng ta, I'm going to encourage you write your questions down there. tôi sẽ khuyến khích các bạn viết những câu hỏi mình có vào trong đấy. But I don't want you to spend too much time in the chat box or in the Q&A box. Nhưng mà tôi không muốn các bạn phí quá nhiều thời gian vào cái khung chat hay là cái khung câu hỏi. I want you to focus and I want you to listen. Cái tôi muốn là các bạn phải tập trung và lắng nghe. Now, if you've been with me before, if you've trained with me before, Thế thì nếu như các bạn đã từng đối mặt với tôi, nếu như các bạn đã từng được trải qua chương trình tôi huấn luyện, type in yes in the chat box. thì gõ yes vào trong khung chat cho tôi thấy được không nào? Love it. Look at them all. Đấy, nhìn đây quá trời đây này. If this is your first time with me, Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn học cùng tôi, thì hãy gõ vào cho tôi xem. Đấy, gõ số 1 first ST vào nào. Okay, so a few people first time. Đấy, có một số người đây là lần đầu của chúng ta. As mentioned, my name is Robert Raymond Riopel. Tôi đã nhắc thì như đã nói thì tên tôi là Robert Raymond Riopel. And I may be an international best-selling author. Và có thể tôi là tác giả sách bán chạy nhất thế giới. An app designer. Một người thiết kế ứng dụng. An entrepreneur. Một doanh nhân. And a trainer. Và là một nhà đào tạo. I may have all this success. Có thể tôi có tất cả những cái thành công đấy. But I am no different than you. Nhưng tôi không khác gì tất cả các bạn cả. Growing up, I learned things that held me back. Tôi trong quá trình lớn lên, tôi biết được rằng có rất nhiều thứ nó đã giữ chân tôi lại. But because of my passion to want to have more in my life. Nhưng mà bởi vì cái đam mê muốn có nhiều hơn trong cuộc sống của chính mình. I was able to go from struggling to successful. Tôi đi từ việc chật vật khó khăn đến thành công. I had non-supportive beliefs in my mind. Tôi có những niềm tin cực kỳ quan trọng trong đầu mình. Just like everybody else. Và cũng giống như những người khác. But I decided to learn to be able to go even further forward. Cái quan trọng của tôi đó là tôi đã quyết định là sẽ học để có thể tiến xa hơn. And if you are on this call right now, và nếu như các bạn đang có mặt trong cuộc gọi này ngay lúc này, that tells me you are a person ready to learn. Nó nói cho tôi biết các bạn là một người đã sẵn sàng để học. See, and in this world we have to adjust. Các bạn thấy trong thế giới này chúng ta phải điều chỉnh bản thân. And for me, I'm used to traveling around the world being on stages. Và đối với cá nhân tôi thì trước đây tôi thường đi vòng quanh thế giới và diễn thuyết trên các sân khấu. But since I can't do that right now, I've had to adjust. Nhưng mà bởi vì bây hoàn cảnh hiện nay không cho phép tôi làm điều đấy thì tôi phải tự điều chỉnh. And because of technology, I can be with you. Và nhờ công nghệ tôi vẫn có thể ở đây cùng với các bạn. So on stage, I'm very interactive, very high energy. Thế thì trên sân khấu thì tôi tương tác rất là nhiều và tôi có năng lượng rất là cao.
So even if it's just you listening to me, Vậy nên là kể cả khi mà các bạn chỉ ngồi và nghe tôi không thôi, or you have family with you, hay là các bạn có những người thân trong gia đình ngồi cùng với các bạn, I'm going to treat this call just like I'm on stage, tôi sẽ đối xử với cái cuộc gọi này như thể tôi đang đứng trên sân khấu vậy. which means I'm going to ask you to participate in fun ways. Nghĩa là gì? Tôi sẽ yêu cầu các bạn tham gia theo những cách vui vẻ nhất. And it might be by giving yourself a high five. Đó là gì? Là có thể là tự các bạn đập tay với mình một cái, It might be by putting your hand on your heart hoặc là đặt bàn tay lên trái tim mình and repeating something I say. và nói lại theo một điều mà tôi nói. Whatever it is, I'm going to ask you to fully participate. Bất kể nó là gì, tôi yêu cầu các bạn hãy tham gia hết mình cùng tôi. Now your mind might say, why? He can't see me. Và trong đầu bạn, cái giọng nói nhỏ nó có thể nói ra là tại sao cơ chứ? Ông ấy làm gì có thấy mình đâu. Which is true. Và đúng là thế thật. But I will feel you. Nhưng tôi có thể cảm nhận được các bạn. I will know if you're participating or not. Tôi sẽ biết là các bạn có tham gia hay không. And if you want more success in your life, và nếu như các bạn muốn cho bản thân mình nhiều thành công hơn trong cuộc sống, you become successful by participating. thì cách duy nhất để thành công đó là các bạn phải tham gia. So I'm going to encourage you to make sure you participate fully. Nên tôi sẽ khuyến khích để các bạn tham gia hết mình. That's right, 100% participating. Đúng rồi, tham gia 100%. So if you're ready to participate at 100%, và nếu như các bạn đã sẵn sàng để tham gia 100%, type 100% in the chat box. Gõ vào khung chat 100% cho tôi nào. You are awesome. Ôi các bạn tuyệt quá đi. Oh my goodness, I'm watching all the numbers. Ôi tôi đang xem tất cả những con số nó nhảy liên tục lên này. You all just gave me goosebumps. I am like, các bạn làm tôi nổi da gà lên này. Tôi cảm thấy như tôi lên đồng luôn như này. Thank you. Xin cảm ơn. So let's get started. Thế thì chúng ta bắt đầu nào. What I'm going to do is I'm going to share my PowerPoint with you. Cái mà tôi sẽ làm bây giờ là tôi sẽ chia sẻ cái PowerPoint của tôi với các bạn. My goal is to teach you how to have the mindset of an expert. Cái mục tiêu của tôi là tôi dạy cho các bạn cái tư duy của một chuyên gia. And why is it important to be an expert? Và tại sao lại quan trọng đến vậy để chúng ta trở thành chuyên gia? Well, let me read you the definition of what an expert is. Thế thì để tôi đọc cho các bạn nghe định nghĩa của một chuyên gia là gì. A person who has comprehensive, một người mà có một cái chuyên sâu, and authoritative knowledge, và kiến thức chuyên ngành, or a skill in a particular area. hoặc là kỹ năng rất cụ thể về một lĩnh vực nào đó. So I'm going to teach you how to be an expert, which means another word is called authority. Thì tôi sẽ dạy cho các bạn cách để trở thành chuyên gia, hay nói cách khác là tôi sẽ chỉ cho các bạn cách để trở thành người có tiếng nói có trọng lượng. And one of the really big reasons I'm very excited today, và nó cũng là một trong những lý do rất lớn vì sao mà tôi cảm thấy rất phấn khích trong ngày hôm nay, is because you are some of the first people in the world bởi vì các bạn là một trong số những người đầu tiên trên toàn thế giới to hear my new information được lắng nghe những thông tin mới từ tôi based on my new book. dựa trên quyển sách mới của tôi. So for those of you who know me, thì với những người mà đã biết tôi, you know my first book, Success Left a Clue. Các bạn biết cái quyển sách đầu tiên của tôi, Thành công để lại dấu vết. The book I am writing right now, cái quyển sách tôi đang viết ngay lúc này, is called The Authority Key. nó gọi là The Authority Key, chìa khóa chủ quyền. An authority is an expert. Và cái người chủ quyền, cái người có tiếng nói có trọng lượng này là một chuyên gia. And the word key, và cái từ khóa, cái chữ chìa khóa này, let me give you the definition of what a key does. để tôi cho các bạn nghe định nghĩa một cái chìa khóa nó làm cái gì. A thing that provides a means, là một vật mà nó cung cấp một cái phương tiện of gaining access to, để mà có thể truy cập vào, or understanding something. hoặc là để hiểu một vấn đề gì đó. Meaning, ladies and gentlemen, ý nghĩa các bạn ạ, if you are an authority, especially in this time on our planet, nghĩa là nếu bạn là người có tiếng nói có trọng lượng, đặc biệt là ở cái thời điểm này trên trái đất của chúng ta, you are going to be in a position to be able to market yourself better,
thì các bạn sẽ ở một cái vị thế mà bạn có thể quảng bá bản thân mình tốt hơn, have a successful business, có một doanh nghiệp thành công and succeed và thành công even while others are not. trong khi những người khác thì không. So if you're ready, Vậy thì nếu như các bạn đã sẵn sàng, type in I am ready. gõ vào I am ready, tôi sẵn sàng. There we go. I love it. Đấy, tôi thích nhìn cái này quá. Excellent. So I'm now sharing with you my screen. Bây giờ tôi đang chia sẻ màn hình của tôi với các bạn. One of the important things is to dream. Một trong những điều quan trọng đó là chúng ta phải mơ. And as it says here on my screen, do not resist success. Như nó được thể hiện trên màn hình của tôi ở đây, các bạn nó nói là đừng có kháng cự thành công, Embrace it. mà hãy đón chào nó. So let's get moving. Thế chúng ta tiếp tục đi thôi. We're going to first talk about 6 steps to success. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về 6 bước để thành công. And everything is a system. Và tất cả mọi thứ đều có hệ thống của nó. Everything I teach you today is a system. Tất cả những gì tôi dạy cho các bạn ngày hôm nay là một hệ thống. Now, the definition of system Và định nghĩa của hệ thống is a repeatable process that works. là một quy trình có thể lặp lại được mà tính hiệu quả nó cao. And the reason I want you to understand this, ladies and gentlemen, Và cái lý do mà tôi muốn tất cả các bạn ở đây hiểu điều này, thưa các anh chị, in this time of having to make changes, trong cái thời điểm mà chúng ta buộc phải đưa ra những thay đổi như thế này, do not try to figure it out on your own. đừng có cố tự mình mày mò tìm, Find a system and use it. mà hãy tìm một hệ thống và áp dụng nó. So step number 1 is to dream big. Vậy thì bước đầu tiên đó là phải mơ lớn. Now notice I didn't just say dream. Đấy, các bạn thấy tôi không chỉ nói là mơ không thôi đâu, I said dream big. mà tôi nói là mơ lớn. An amazing friend of mine by the name of Les Brown. Một người bạn tuyệt vời của tôi với cái tên là Les Brown. He says the problem is not that we dream too big Ông ấy nói rằng cái vấn đề không phải là chúng ta mơ quá lớn and we miss our dreams. mà chúng ta là đánh hụt mất giấc mơ của mình. The problem is we dream too small Cái vấn đề của chúng ta đó là chúng ta mơ quá nhỏ. and we hit them. Và rồi xong rồi chúng ta lại đạt luôn được cái giấc mơ nhỏ bé đấy của mình. Now I want you to think back to when you were a child. Tôi muốn các bạn hãy nghĩ ngược về cái thời thơ ấu của các bạn. Did you have big dreams? Các bạn có những giấc mơ lớn không? You probably did. Có lẽ là có. But as you grew up, Nhưng mà càng ngày các bạn càng lớn lên, the world told you many reasons why you could not be successful. thì thế giới này nó vẽ ra hàng tỷ lý do vì sao mà bạn không thể thành công. Why your dream was not right for you. Tại sao mà cái giấc mơ đấy nó không phù hợp với bạn đâu. Maybe you heard things like you're not rich enough. Giống có thể là bạn không giàu đủ đâu. You're not smart enough. Bạn không đủ thông minh đâu. You don't have the right education. Bạn không có nền tảng giáo dục phù hợp đâu. You were not born into the right family. Bạn sinh ra trong một gia đình không phù hợp với giấc mơ đấy. So you hear all of these things Thì với tất cả những cái điều này, and your dreams start to get smaller and smaller and smaller. nó càng nhiều vào đầu bạn thì giấc mơ của bạn nó càng ngày nó càng nhỏ bé đi. This is why I like dream boards. Đây là lý do vì sao mà tôi thích những cái bảng ước mơ. Because I believe it's important to dream big. Bởi vì tôi nghĩ là cực kỳ quan trọng để các bạn mơ phải lớn. So here's what I'd like you to do. Thì bây giờ tôi thích các bạn làm cái điều như thế này. I want you to put your hand on your heart. Tôi muốn các bạn đặt bàn tay lên trái tim của mình. And I want you to repeat after me. Và tôi muốn các bạn lặp lại theo tôi. I dream big. Tôi mơ lớn. And then give yourself a high five saying, yes, you do. Và tự đập tay với bản thân mình và nói, đúng rồi. Now, again, if you're not participating, Và một lần nữa, nếu như các bạn không tham gia, ask yourself why.
Thì hãy tự hỏi bản thân mình xem là tại sao vậy? Do not worry about the chat box right now. Do not worry about the Đừng chat box. đừng có lo, đừng có nghĩ, đừng có nhìn vào cái hộp chat, khung chat làm cái gì. Listen and watch. Chỉ cần có xem và nghe thôi. Be fully present with me right now. Trước khi mà các bạn ở đây cùng với tôi ngay lúc này, I will tell you when it's time to chat in the chat box. tôi sẽ nói các bạn biết khi nào là lúc để mà gõ các nội dung vào khung chat. Good? Step number 2. Đấy, bước thứ hai. If you want more success in your life, you need to find a mentor. Nếu các bạn muốn có nhiều thành công hơn trong cuộc sống của mình, các bạn cần phải có một người cố vấn, một mentor. And a mentor is someone to model. Và một người cố vấn này là một người mà để các bạn làm hình mẫu để các bạn có thể học tập theo. No matter what it is you want to do or achieve, Bất kể là bạn muốn làm hay muốn đạt được điều gì, I promise you, thì tôi hứa với các bạn someone has done it before you. là đã từng có người làm điều đấy trước bạn rồi. So instead of trying to figure it out on your own, Cho nên thay vì là phải tự mình mò mẫm, find someone who's already achieved what you want. thì hãy tìm một người mà đã đạt được những gì bạn muốn rồi. Find out how they did it. Tìm và học xem cách họ làm như thế nào. In other words, what was the system they used? Nói cách khác là cái hệ thống mà họ sử dụng là gì, And model them. và rồi mô phỏng theo họ. Probably one of the greatest reasons I am as successful as I am. Có lẽ một trong những lý do lớn nhất mà tôi thành công được như ngày hôm nay, I'm always watching for and finding mentors. đó là tôi luôn luôn đi kiếm và đi tìm những người cố vấn như thế trong đời tôi. And some of the greatest mentors in our world are already passed on. Và có một số những người cố vấn vĩ đại nhất trên thế giới của chúng ta hiện nay, họ đã truyền sang cho đời kế tiếp rồi. So ways that you can learn from mentors: Và cái lý do mà các bạn có thể học được rất nhiều từ những người cố vấn, read their books, đó là gì? Là đọc sách của họ, see if there's a biography on them. để tìm xem có một cái tiểu sử cuộc đời mà họ tự viết hay không. In other words, get creative. Nói cách khác là hãy sáng tạo hơn đi. Take your finger, put it up by your eye, Hãy đưa ngón tay của mình để nó lên mắt and repeat after me. và lặp lại theo tôi. I am creative. Tôi sáng tạo. Say it one more time. Nói lại một lần nữa nào. Say it twice as loud. Nói nó lớn gấp đôi xem nào. And then give yourself a high five. Say, yes, I am. Đập tay với bản thân mình và nói đúng rồi đấy. You guys are awesome. Đấy, các bạn tuyệt quá đi. When it comes to a mentor, Khi mà chúng ta nói về một người cố vấn, if the mentor is someone that's still alive, nếu như người cố vấn này là một người vẫn còn sống, be willing to do whatever it takes thì hãy sẵn sàng làm bất cứ giá nào to learn from them. để có thể học được từ họ. No excuses. Không có lý do ngụy biện gì ở đây hết. See, when you have a mentor, you can take years off your learning curve. Bởi vì một khi có người cố vấn rồi thì các bạn sẽ có thể rút ngắn được hàng năm học tập của mình. Another key to this is that when you want a mentor, Một trong những mấu chốt ở đây là một khi mà các bạn có muốn có người cố vấn, you've got to be willing to pay the price to be mentored. thì các bạn phải sẵn sàng trả cái giá để mà được cố vấn. And it's not always just money. Và không phải lúc nào nó cũng là về vấn đề tiền bạc không thôi. It might be time, it might be service, Nó có thể là thời gian, nó có thể là một dịch vụ nào đó, or a combination of all three. hoặc là sự kết hợp của cả ba. So I want you to really understand that, Thì tôi muốn các bạn phải thật sự hiểu được điều này. because I hear it all the time. Bởi vì tôi suốt ngày tôi được nghe, Robert, I want that person to mentor me, Robert ơi, tôi muốn cái người đấy cố vấn cho tôi, but I don't know how, nhưng mà tôi không biết làm thế nào cả, or I can't afford it. hoặc là tôi không đủ khả năng chi trả. And that's just reasons. Và đấy nó chỉ đơn giản là những cái lý do mà thôi. And in this time in our planet right now, Và ngay cái thời điểm hiện tại ở trên hành tinh của chúng ta,
A lot of people are coming up with reasons why they can't have more success. Rất nhiều người tự vẽ ra trong đầu rất nhiều những lý do vì sao họ không thể thành công được. I've lost my job. Tôi mất việc rồi. Everybody has to stay at home. Ai cũng phải ngồi lì ở nhà hết. There's not much I can do. Tôi có làm được cái gì đâu. It is out of my control. Những điều này nó nằm ngoài phạm vi kiểm soát của tôi. Understand, those are all just stories your head is telling you. Hãy hiểu rằng đấy chỉ là những câu chuyện mà cái đầu bạn nó đang tự kể cho chính bạn nghe mà thôi. If you took your time to be on this call today, Nếu như các bạn đã dành thời gian để có mặt trong cuộc gọi này ngày hôm nay, you have the creativity and the energy thì các bạn có đủ sức sáng tạo cũng như là năng lượng to actually excel during this time. để mà có thể trở nên xuất chúng hơn ngay tại thời điểm này. And so if you really want to accelerate your success, Và nếu như các bạn thật sự muốn gia tốc cho sự thành công của chính mình, be seen as an expert, được người ta nhìn nhận là một chuyên gia, the influencer that people look to, là cái người có tầm ảnh hưởng mà người ta kính ngưỡng vọng nhìn bạn, then you find a way to mentor from the people that you truly want to mentor from. thì bạn sẽ tìm được cách để được dạy, để được cố vấn từ người mà bạn muốn nhận được sự cố vấn đấy. If you would like to be mentored by me, you find a way. Nếu các bạn muốn được tôi cố vấn thì các bạn sẽ tìm được cách. And let me ask this question. Và để tôi đặt câu hỏi này ra cho các bạn này. If you would love to be mentored by me, Nếu các bạn muốn được cá nhân tôi cố vấn, type in the chat box me. gõ vào trong khung chat là me, tôi. Excellent. Tuyệt. Now, I want you to realize something. Và bây giờ thì tôi muốn các bạn nhận ra một điều là gì? I just put you to a test. Tôi vừa cho các bạn vào một bài kiểm tra đấy. And the test is this. Và bài kiểm tra nội dung của nó là gì? Already a couple hundred of you have said that you'd like to be mentored by me. Đấy, ngay lập tức đã có hàng trăm người ở đây nói rằng là các bạn muốn được tôi cố vấn. But I'm going to predict few of you are actually willing to do whatever it takes. Nhưng tôi dự đoán trước được luôn rằng là chỉ có số rất ít trong các bạn sẵn sàng làm bất cứ giá nào. Let's continue. Chúng ta đi tiếp nào. Step number 3, take action. Bước thứ 3, hành động. See, this is why I asked the questions the way I did. Các bạn thấy đấy, cái là cái cách mà tôi đặt cái câu hỏi của mình. Is because people say they want success. People say they want more in their life. Bởi vì nhiều người nói rằng họ muốn thành công, nhiều người nói rằng họ muốn có nhiều hơn trong cuộc sống. But the biggest thing that stops them, những cái điều lớn lao nhất mà nó ngăn cản bước tiến của họ, they do not take action. đó là họ không chịu hành động. So put your hands on your hearts Vậy nên đặt bàn tay lên trái tim mình and repeat after me. và lặp lại theo lời tôi. I take action. Tôi sẽ hành động. And then give yourself a high five, say, you are awesome. Tôi được tay với chính mình và nói là mình tuyệt quá. And in fact, you know, we can have fun with this. Và thực sự là các bạn có thể vui vẻ với những cái hoạt động này. Instead of giving yourself a high five, thay vì là tự được tay với mình, I want you to go towards the camera on your computer and say, you are awesome. tôi muốn các bạn đập tay với cái webcam của mình và nói tuyệt quá mình ơi. Love it. Rồi, thích điều đấy. One of the biggest reasons why people do not take action Và một trong những lý do lớn nhất mà người ta không hành động is because they have fear. là bởi vì họ có những nỗi sợ. They have fear or doubt or worry. Họ có những nỗi sợ, nỗi lo lắng hay là nghi ngờ. And so anytime you find or feel fear coming in, Nên là mỗi khi các bạn cảm thấy hay là nhìn thấy nỗi sợ dần dần nó nổi lên, remind yourself that success comes one step at a time. thì hãy luôn tự nhắc bản thân của mình rằng đường đến thành công phải đi từng bước một. So always ask yourself the question, Vậy nên hãy luôn đặt một câu hỏi cho chính mình. what is my next step? Bước tiếp theo của tôi là gì? And then take that step. Và rồi bước cái bước đấy đi. Excellent. Step number 4. Bước thứ 4.
celebrate. Là hãy tôn vinh, ăn mừng. See, this is what most people miss. Các bạn thấy điều mà đa số mọi người bỏ lỡ They may dream big. là họ có thể nghĩ rằng They may find a mentor to model. có thể ngày mai là họ tìm được người cố vấn. They may even take action. Thậm chí có thể là họ đã hành động. But one of the reasons they're not as successful as they truly could be Nhưng mà một trong những lý do mà họ không thể nào thành công được hết cái tiềm năng của chính họ is because they forget to celebrate. đó là bởi vì họ quên mất việc ăn mừng. And it is critical that you celebrate all of your successes. Và nó là tối quan trọng để các bạn phải ăn mừng tất cả những cái thành công mà mình có. And if you're listening closely, I gave you a very, very critical clue. Và nếu như các bạn lắng nghe đủ kỹ, tôi vừa cho các bạn một cái manh mối cực kỳ là quan trọng. And that clue is to Cái manh mối celebrate đấy all your successes. là hãy ăn mừng tất cả những thành công của các bạn. See, your mind will say that this is a big success. Có thể trong đầu bạn nói rằng đây là một thành công lớn. This is a medium one. Đây là một cái thành công trung bình. This is a small one. Đây là một cái thành công bé bé xinh xinh. And your mind will justify the size of a success. Và rồi cái bộ não của các bạn sẽ tự cân chỉnh kích cỡ những thành công mà bạn đạt được. I want you to understand a success is a success is a success. Cái tôi muốn các bạn hiểu đó là thành công, nó là thành công, nó là thành công. So repeat after me. Vậy nên hãy lặp lại theo tôi. Hand on your heart. Đặt bàn tay lên trái tim. A success is a Thành công success is a success. là thành công, là thành công. And then give your camera a high five, say, you are successful. Và đập tay với cái webcam của mình và nói rằng mình thành công. You're doing well. Các bạn đang làm tốt lắm. So you're dreaming big. Thì các bạn mơ lớn. You're finding a mentor. Các bạn tìm những người cố vấn. You're taking action. Các bạn hành động. You're going to celebrate. Và các bạn sẽ ăn mừng. Step number 5. Bước thứ 5 is very, very critical. Thì nó tối quan trọng ở đây. And something that people don't do. Và nó là một điều mà người ta không làm. Believe in yourself. Đó là hãy tin vào bản thân. Now, a lot of people in this world have low self-esteem. Và có rất nhiều người trên thế giới này họ có cái tự tin rất thấp. That pandemic is bigger than the coronavirus we're going through right now. Chính cái đại dịch đấy nó còn lớn lao hơn cả cái đại dịch corona mà chúng ta đang trải qua lúc này. And that pandemic has been around for centuries. Và cái đại dịch đấy nó đã tồn tại suốt hàng thế kỷ qua rồi. Most people have a low self-esteem. Đa số mọi người có cái niềm tin vào bản thân quá thấp. And especially during this time, this is the time to really build your confidence. Và đặc biệt là trong những cái thời điểm như lúc này, đây chính là cái thời điểm để các bạn thật sự xây dựng cái sự tự tin của chính mình. And I want to make a clarification here. Và tôi có một điều muốn làm rõ ở đây. It is confidence, not arrogance. Nó là sự tự tin chứ không phải tự kiêu. I'm going to say that again. Tôi sẽ nói lại một lần nữa. Confidence, tự not tin arrogance. chứ không tự kiêu. So I want you to put your hand on your heart and repeat after me. Nên tôi muốn các bạn đặt bàn tay lên trái tim lại mình và lặp lại theo tôi. I believe in myself. Tôi tin vào chính mình. And in fact, I want you to type into the chat box. I believe in myself. Và thực tế tôi muốn các bạn gõ vào khung chat. Tôi tin vào chính mình. Do it in English or in Vietnamese. Bất kể là bằng tiếng Anh hay tiếng Việt. So I believe in myself. Tôi tin vào chính mình. Oh, I love it. Ôi, tôi thích nhìn thế này quá đi thôi. Now, if for some reason you're not typing in,
Và nếu như vì một lý do nào đó các bạn đang không gõ vào đây, maybe you can't, có thể là các bạn không gõ được. but I want you to visualize that you